Ta đang ở trong VIP, ta đi ra ta bị bắn máu, xong rồi nó coi ta có nó ngu AD đập AD ra của mày coi. đè nít luôn á. AD 23 tao không thấy đâu. Đọc AD chung game coi. đi đi 7 đó. Tao đi 23 mà. Anh bạn Mario của tôi ơi. Ơi tiến. Khỏi, tao đang nói rồi. Đợi chưa Ben? Từ từ, đang nói nó đợi tí. Thằng Fake Ben có trong này không? Nghe tao nói không? Nghe. Tao nói nhá. Nhưng thằng nào ấy, mà ấy, tao nói luôn có thằng mà có tư cách là người ta được nói, không có nói thôi nhá. Thằng A Admin trong Seven ấy.